Nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng là một trong những nghệ sĩ có được một cuộc sống gia đình trọn vẹn hạnh phúc. Năm 1995 thì nghệ sĩ Phượng Hằng kết hôn cùng với Trần Hiền Phương. Đám cưới của Phượng Hằng và Trần Hiền Phương được tổ chức linh đình, có mặt đông đủ gia đình, bạn bè thân hữu. Họ chính thức trở thành đôi vợ chồng tài sắc. Từ ngày gắn bó với nhau trong một mái ấm hạnh phúc thì tình yêu của họ đã nảy lộc đâm chồi. Thế là cậu con trai và cô con gái lần lượt ra đời. Mới đó thì họ đã có trên 15 năm hạnh phúc. Sự nghiệp càng đi lên, Hiền Phương trở thành một cán bộ phụ trách chuyên môn ở ban văn nghệ. Nghệ sĩ Phượng Hằng vẫn show diễn liên tục, đi lại khắp mọi miền đất nước. Hiện tại thì cuộc sống của vợ chồng Phượng Hằng và Trần Hiền Phương sung túc đầy đủ. Mỗi người đều có ô tô riêng để tiện việc hành nghề. Một căn nhà khang trang luôn đẹp tiếng cười cùng với hai người con ngoan ngoãn. Nghệ sĩ Phượng Hằng chia sẻ, đỉnh cao cần phải đạt và giữ cho bằng được của người phụ nữ Việt Nam chính là mảm gia đình. Chị tâm sự là người của công chúng, nên show diễn nhiều và cũng khó lòng từ chối tình cảm của khán giả. Nhưng từ khi lập gia đình thì chị vẫn giữ nguyên tắc dù là muộn đến mấy, diễn xong vẫn phải trở về nhà chứ không ở lại qua đêm. Chồng nghệ sĩ Phượng Hằng Trần Hiền Phương trước khi tốt nghiệp khoa diễn viên trường nghệ thuật sân khấu 2. Sau khi tốt nghiệp, anh làm biên tập viên sân khấu, là một cán bộ chuyên môn chủ chốt ở ban văn nghệ HTV và đã thực hiện được nhiều chương trình lớn ở sân khấu truyền hình. Vợ chồng nghệ sĩ ưu tú Phượng Hằng và Trần Hiền Phương là đôi vợ chồng thành đạt, tài năng. Họ biết cân bằng hài hòa giữa sự nghiệp và hạnh phúc. Nghệ sĩ Phượng Hằng vẫn trẻ trung, phong độ như ngày nào. Hào quang của một ngôi sao sân khấu vẫn lấp lánh. Vợ chồng của chị ngày càng chín chắn, vững vàng hơn với công việc của mình. Trách nhiệm ngày càng nặng nề hơn trước tình hình sân khấu hiện nay. Trước đòi hỏi nhu cầu thưởng thức ngày càng cao của người xem, hạnh phúc và sự nghiệp đang song hành với họ đi đến hết cuộc đời.